Hey, I heard you got a new best friend. Mình đã từng chia sẻ rất là nhiều tip để chúng ta có thể trở nên thu hút hơn. Tại vì cái sự thu hút thì luôn luôn là một cái điểm mạnh của một ai đấy, đúng không? Tuy nhiên thì có lẽ là mình chưa bao giờ nói về một cái điều mà khiến chúng ta trở nên kém thu hút. Có thể là một vài những thói quen hàng ngày chúng ta không bỏ được chẳng hạn. Thì ngày hôm nay mình sẽ liệt kê ra một vài những điều có thể là chúng ta đang làm và khiến chúng ta trở nên kém thu hút hơn. Thói quen đầu tiên khiến một cô gái trở nên cực kỳ kém thu hút đấy chính là chỉ biết nói về bản thân mình. Các bạn hãy cứ tưởng tượng đi, bây giờ đang trong một cuộc hẹn, Mr. Brown và Sun đang có một cuộc hẹn. Mr. Brown là một chàng trai rất là tuyệt vời và Sun rất là thích. Chính vì vậy nên là Sun bô ba nói về mình, chia sẻ về mình. Em là một YouTuber với hơn 200.000 lượt theo dõi. Em rất là cool, em có rất là nhiều sở thích. Bạn ra sức PR về bản thân. Xong rồi thì bạn chia sẻ hết mọi thứ về gia đình, về quan điểm, về những cái thói quen hàng ngày, về việc mà các bạn đi vệ sinh không đóng cửa như thế nào. Cái điều kém thu hút ở đây các bạn có biết là gì không? Đấy chính là không còn cái sự bí ẩn nữa. Giống như khi mà chúng ta nói quá nhiều về bản thân mình á, thì người ta đâu có tò mò về bản thân bạn nữa. Và đặc biệt là thực chất thì con người chúng ta luôn có một cái tâm lý đấy chính là muốn người khác quan tâm về mình hơn. Và trong cái khoảnh khắc mà chúng ta chỉ biết quan tâm đến bản thân đó, người ta sẽ có cái cảm giác là mình không được chú ý. Kể cả rằng bạn có là một người tuyệt vời như thế nào, có nhiều câu chuyện để kể như thế nào đi chăng nữa, thì trong một cái cuộc nói chuyện, trong một cuộc gặp gỡ, trong một mối quan hệ nào đấy thì chúng ta nên có một cái sự vừa phải về việc chia sẻ về bản thân mình. Hãy để cho người khác được chia sẻ về bản thân họ và lắng nghe nhiều hơn. Và biết đâu chúng ta lại hiểu thêm được nhiều góc nhìn khác của người khác, biết thêm được nhiều những thế giới quan của người khác. Và nhờ cái việc lắng nghe nhiều hơn, chúng ta có thể hiểu đối phương nhiều hơn, có thể biết được họ thích cái gì và cái quan điểm sống của họ như thế nào, và để xem là liệu họ có thực sự phù hợp với mình không. Cái sự thu hút ban đầu có thể là đến từ ngoại hình, đúng không? Tuy nhiên thì cái việc mà có thể trò chuyện với một ai đấy và cảm thấy họ hấp dẫn nhất thì là bởi vì mình luôn luôn cảm giác là người đấy có một cái sự bí ẩn, một cái sự quyến rũ đặc biệt nào đấy mà mình rất là khó hiểu về họ. Và đặc biệt là trong một cái mối quan hệ mà nam nữ đó, thì hãy để chàng trai được thể hiện nhiều hơn. Một cô gái mà ít nói thì chàng trai luôn cảm giác là mình sẽ phải bắt chuyện nhiều hơn đây để có thể khiến cô ấy vui. Làm sao để có thể khiến cô ấy mỉm cười bây giờ nhỉ? Đó, thì hãy nhớ nhé, lắng nghe nhiều hơn và hãy nói ít về bản thân mình thôi. Thói quen thứ hai, một cô gái sẽ trở nên kém thu hút hơn nếu như cô ấy luôn luôn bị ám ảnh bởi ngoại hình. Giống như là ngày hôm nay các bạn tăng nửa cân đi, nửa cân là 5 lạng đó. Nhưng mà các bạn bắt đầu hỏi mọi người, trời ơi nhìn em có béo không? Nhìn em có bị mập quá không? Thực ra thì cái việc hỏi ý kiến của người khác về bản thân mình thì cũng bình thường thôi. Ví dụ như chúng ta đi mua hàng, đi mua quần áo và chúng ta cần có một người gọi là quân sư bên cạnh thì cũng ok. Nhưng mà cái vấn đề là bạn phải là người biết mình như thế nào, bạn hiểu cái cơ thể của mình như thế nào, và bạn hiểu những món đồ như thế nào sẽ phù hợp với chính mình. Là con gái thì chắc chắn là phải quan tâm đến ngoại hình rồi, nhưng mà đừng có bao giờ bị ám ảnh bởi nó. Bị ám ảnh đến mức mà chỉ cần tăng nửa cân thôi mà đã bùm lum bà loa cả lên rồi, xong rồi thì em buồn quá, em mập quá. Làm ơn đi các bạn. Chắc chắn là sẽ không bao giờ có một cái sự thu hút đến từ một cô gái mà luôn cảm thấy tệ về chính mình. Thực sự nhá, kể cả chúng ta có hơi mập một chút hay là hơi gầy một chút thì chúng ta vẫn có những cái vẻ đẹp riêng của mình. Đương nhiên trường hợp nếu như bạn quá tự tin về bản thân, tại vì bạn có một cái cân nặng cực kỳ lớn, bạn quá mập đi, thì đương nhiên chúng ta cần phải dành thời gian để tập luyện, lấy lại một cái vóc dáng đẹp hơn, săn chắc hơn, chứ không phải là ngồi đấy và buồn phiền với nó, không phải là ngồi đấy để hỏi người khác cảm nhận của họ về cơ thể của mình. Chúng ta không cần điều đấy. Nếu như các bạn cảm thấy không ổn, cơ thể của mình chưa đủ đẹp, thì hãy tập luyện và hãy cố gắng để có thể đạt được một cái mức độ mà bạn mong muốn, chứ không phải là ngồi đấy và hỏi ý kiến của người khác và buồn phiền về điều đấy. Mình nghĩ là những người xung quanh của bạn sẽ cảm thấy rất là mệt mỏi và đau đầu mỗi khi bạn hỏi như vậy, và đâu đó trong tâm trí của họ thì bỗng dưng bạn bớt thu hút đi rất là nhiều. Có thể là người ta không nói ra thôi. Vậy nên bây giờ nếu như mà các chị em mà hay hỏi người yêu là anh thấy em có béo không, anh thấy em có mập không, thì bớt nha. Tiếp theo là một hình ảnh của cô gái cực kỳ thiếu thu hút, đấy chính là cô ấy thường xuyên phàn nàn. Thực ra thì cái việc mà chúng ta tỏ thái độ không hài lòng về một cái điều gì đấy thì cũng không sao, nếu như mà nó thực sự đáng để lên án. Tuy nhiên thì nếu như bạn là một người luôn luôn phàn nàn về mọi thứ
và chì chiết một cái việc nào đấy, nói đi nói lại thì đấy là một cái điều mà nó khiến bạn trở thành một người cực kỳ khó chịu. Và liệu có ai muốn ở bên cạnh một người cực kỳ khó chịu không? Mr. Brown có muốn ở bên cạnh một người cực kỳ khó chịu không? Mình đã nghe đâu đó được một câu nói rất là hay, đấy chính là cái vẻ đẹp của một người con gái nằm trong sự thoải mái của cô ấy. Khi mà tiếp xúc với cô gái đấy, thấy cảm giác cô ấy rất là thoải mái, nhẹ nhàng, vui vẻ. Đương nhiên ngược lại với nó là một cô gái luôn luôn than phiền, phàn nàn, luôn luôn cảm thấy không đủ, đòi hỏi. Mình biết là trong cuộc sống thì có rất là nhiều điều khó khăn đúng không? Chúng ta đi làm, kiếm tiền và đôi khi stress công việc rất là nhiều. Chúng ta đưa những cái đấy về nhà, ném hết vào những người xung quanh, thay vì là chúng ta tự giải thoát nó và tự biết cách để có thể cân bằng lại cuộc sống của mình. Một cái lời khuyên của San ấy, chúng ta nên có cái khoảng không gian riêng gọi là me time để có thể cân bằng lại mọi thứ, để có thể giải thoát những cái nguồn năng lượng tiêu cực ra ngoài. Các bạn có thể tìm đến một vài những cái bộ môn như là yoga, và một bộ môn nữa đấy chính là thiền. Đương nhiên là cái năng lượng tiêu cực nó không có gì xấu cả, những cái nỗi buồn trong cuộc sống cũng không có gì xấu. Chúng ta hoàn toàn có thể chia sẻ là hôm nay em buồn quá, em cũng cảm thấy hơi mệt và em nghĩ là có lẽ chúng ta nên đi ăn đâu đấy vui vui, đi ăn cái món gì đấy ngon ngon ha, chứ không phải là anh múc cho em cốc nước đi, em mệt quá, em mệt thế này mà anh không đưa em đi ăn à, em mệt như thế này mà anh chả quan tâm em gì cả. Cái cách mà chúng ta chia sẻ cảm xúc rất là quan trọng, và nó sẽ khác biệt giữa việc chia sẻ và việc phàn nàn. Không có ai muốn ở bên cạnh một cô gái mà luôn luôn phàn nàn và luôn luôn than phiền về mọi thứ. Chúng ta nên có một thái độ biết ơn với cuộc sống này. Mỗi buổi sáng thức dậy khi mà mình tập yoga và tập thiền đó, thì mình sẽ luôn có một cái tỉnh thức ở trong người là biết ơn với những gì mình đang có, biết ơn với việc là mình đang sống, đang hít thở và đang được trở về với chính bản thân mình, và mình trân trọng tất cả mọi thứ đang có trong cuộc sống, kể cả những cái nỗi buồn, kể cả những điều không hoàn hảo. Thì chúng ta có thể tập luyện từ từ và xây dựng cái nguồn năng lượng trong mình. Và hãy nhớ là một cô gái đẹp nhất khi mà cô ấy cảm thấy thoải mái. Thói quen xấu tiếp theo khiến một cô gái trở nên thiếu thu hút, đấy chính là mất lịch sự với những người phục vụ. Điều này có thể là các bạn đã nhìn thấy rất là nhiều rồi đúng không? Mình đã từng trò chuyện với một người anh của mình. Trong cái buổi hẹn đầu tiên của anh ấy với một cô gái ấy, thì cô ta đã rất là xúc phạm cái bạn phục vụ, và sau đấy thì anh ấy quyết định là không gặp cái cô này nữa. Và với mình thì mình thấy cái điều đấy là đúng. Các bạn đã từng đi làm phục vụ chưa? Như mình thì mình đã từng làm rất là nhiều công việc hồi mình còn sinh viên á. Mình làm pha chế này, rồi mình làm phục vụ bưng bê đó. Mình đã trải qua những công việc đấy rồi, và mình rất là hiểu cho những người ở cái vị trí đấy. Nhiều cô gái thì tự cho mình là sang chảnh, là nữ hoàng, là đòi hỏi rất là nhiều thứ. Trong cuộc sống thì không có gì hoàn hảo, và đôi khi thì người phục vụ có thể là người ta mắc phải một vài những cái sai lầm. Ví dụ như là đồ uống ngày hôm nay không được nóng như bình thường, đồ ăn thì mang ra chậm hơn bình thường, rồi các bạn có thể gọi người ta nhưng mà người ta lại không nhanh chóng đến ở chỗ bạn. Thì những cái điều mà bất thường đấy nó có thể dễ dàng khiến bạn trở nên bực mình và tức giận. Ở trong trường hợp này chúng ta rất cần một cái lòng gọi là lòng trắc ẩn, có cái lòng yêu thương và thấu hiểu cho người ta. Tại vì đấy, cuộc sống thì không có hoàn hảo, và trong cái khoảnh khắc mà chúng ta tức giận ấy mà chúng ta biết kiềm chế một chút thì điều đấy nó cực kỳ là thu hút, cực kỳ là trưởng thành. Bằng cách chúng ta nghĩ cho người khác một chút và đừng có làm quá mọi thứ lên, đừng có mắng mỏ người ta là đưa gọi quản lý ra đây làm việc được không. Khi mà các bạn nhận được đồ ăn ấy, hay là các bạn nhận được đồ uống ấy, các bạn nên nói lời cảm ơn. Nếu như thiếu lời cảm ơn đấy cũng là một cái sự thiếu lịch sự với bản thân mình là vậy. Và nếu như trước đây bạn là một cô gái rất là hay cau có, hay cằn nhằn, rồi là hay đối xử thiếu lịch sự với những người phục vụ ấy, bây giờ bạn có thể thay đổi một chút, cân nhắc lại một chút trong cái hành động của mình, và bạn sẽ nhìn thấy ngay được cái sự thay đổi trong thái độ của người khác đối với bạn. Người ta sẽ chú ý đến bạn hơn, người ta thậm chí sẽ nhớ đến bạn. Nếu như bạn quay trở lại một lần nữa, người ta sẽ luôn nhớ bạn, và người ta rất là muốn được phục vụ bạn. Người ta sẽ không thể đối xử tốt hơn với bạn nếu như mà bạn cứ cố gắng tỏ ra bossy, tỏ ra là mình là bề trên. Đương nhiên là cái việc kiểm soát cảm xúc nó rất là khó. Mình cũng không thể nào khẳng định 100% là mình luôn luôn bình tĩnh và mình luôn luôn không bao giờ tức giận. Chắc chắn vẫn sẽ có những lúc quá đà thì mình vẫn sẽ phải thể hiện thái độ của mình ra thôi. Tuy nhiên thì trong một vài trường hợp nếu như chúng ta có thể thông cảm được cho họ, hoặc là chúng ta có thể thoải mái được, thì hãy cố gắng như vậy.
Tiếp theo hình ảnh của một cô gái kém thu hút đấy chính là cô ấy luôn luôn say yes, luôn luôn nói có với mọi thứ. Có một chàng trai mà cô ấy thích chẳng hạn, rủ là em ơi chiều nay em có rảnh không, hay là tối nay em có rảnh không, thì chúng ta có thể đi cà phê, đi xem phim nhé. Và bạn gật đầu cái rục. Trong một ngày chúng ta phải có một cái kế hoạch riêng của chúng ta rồi, chúng ta có những cái công việc của chúng ta. Và nếu như một chàng trai đấy thực sự thích bạn và muốn có một cuộc hẹn với bạn chẳng hạn, thì anh ấy phải hẹn trước vài ngày. Chúng ta là những người có cuộc sống của riêng mình, có những cái điều phải làm trong ngày. Chúng ta có thể đi học piano, đi học guitar, có thể là đi học vẽ, đi học nấu ăn. Tối nay chúng ta có thể có một kế hoạch với cô bạn thân, hoặc là đơn giản chúng ta ở nhà thực hiện công việc. Hay là tối nay chúng ta cần phải có một cuộc gọi với mẹ của mình. Chúng ta có kế hoạch của mình, tại sao chúng ta phải đồng ý một cuộc hẹn trong ngày như vậy? Các bạn có biết không, thường một chàng trai mà rủ các bạn trong ngày đó thì thực ra người ta cũng không nghiêm túc với bạn lắm đâu. Và bạn phải nhận ra cái điều đấy. Thường thì có thể là tối nay đáng lẽ ra là anh ta hẹn một cô khác, nhưng mà cô ta từ chối rồi, nên là thôi bây giờ chán quá, hẹn một người khác, gọi là dự bị đi, để biết đâu cô ta đồng ý thì mình lại có một cuộc hẹn. Một người đàn ông thực sự thích bạn ấy, anh ta sẽ có một chút tự ti ở chỗ là anh ta làm sao chắc chắn được là lúc nào bạn rảnh. Thậm chí là anh ta phải hỏi là khi nào em rảnh, chứ không phải là tối nay em đi cà phê với anh nhé, không có chuyện đấy đâu. Và đặc biệt là đối với những người đàn ông mà người ta thành công trong cuộc sống, người ta bận rộn trong cuộc sống, thì người ta cũng phải sắp xếp công việc của mình và hẹn trước một vài ngày. Nên là cái việc mà các bạn luôn luôn nói có như vậy thì nó sẽ không hay. Nó sẽ bớt đi những cái thử thách cho người đàn ông. Đôi khi bạn muốn mọi thứ nó trở nên dễ dàng hơn, nó trở nên thuận tiện hơn ấy. Nhưng mà điều đấy nó sẽ chỉ khiến bạn bị giảm cái sự thu hút đi thôi. Một người đàn ông thích bạn thực sự ý sẽ không chê trách bạn là chảnh, mà anh ta sẽ suy nghĩ là có thể là mình cố gắng chưa đủ thôi. Vậy nên bạn đừng có nói có mọi lúc, hãy có một cuộc sống của riêng mình. Không phải là anh ta muốn bạn qua nhà anh ta thì bạn sẽ cun cút đi theo liền. Không phải là anh ta muốn gọi điện ngay lập tức để có thể nói chuyện với bạn thì bạn sẽ có mặt ở đấy liền. Đương nhiên điều này không phải là chúng ta cố tình play game hay là cố tình làm trò. Chỉ đơn giản là chúng ta có cuộc sống và chúng ta đã có những cái kế hoạch sẵn như vậy rồi. Chúng ta sẵn sàng nói không, sẵn sàng từ chối với những thứ mà các bạn cảm giác là nó không phù hợp. Biết nói không một chút sẽ giúp các bạn rất là nhiều việc. Đừng cố gắng làm vừa lòng người khác và đừng nghĩ là việc mình nói có với họ, việc mình dễ dãi với họ thì họ sẽ yêu quý bạn hơn. Điều đấy chỉ chứng tỏ là bạn không hiểu giá trị của bản thân bạn thôi. Và đương nhiên là cái sự thu hút nó sẽ giảm đi rất là nhiều lần nếu như mà bạn luôn luôn có mặt và luôn luôn nói có. Nếu các bạn không tin mình thì các bạn có thể thực hành ngay với cả chàng trai đang tán tỉnh bạn đó. Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that heart bitter. Và vừa rồi là một vài thói quen xấu khiến con gái trở nên kém thu hút hơn. Thực ra thì vẫn còn nhiều, nhưng mà thôi, chúng ta sẽ hẹn dịp khác đi. Video cũng hơi dài rồi đúng không? Mình hy vọng là mọi người thích video này. Và nếu như mọi người muốn mình làm nhiều hơn về nội dung như thế này nữa thì đừng quên comment ngay phía bên dưới. Mình sẽ luôn ở đây và lắng nghe các bạn. Đừng quên nhấn đăng ký để có thể ủng hộ San ra nhiều video mới hơn trong thời gian tới. Bye bye! Em biết Mr. Brown đáng yêu không? Nhiều bạn hỏi mình là mua ở đâu. Cái này là mình đã được tặng từ hồi năm 2 đại học, năm 2 hay năm 3 nhỉ? Nhưng mà lâu lắm rồi. Và đến bây giờ thì mình vẫn giữ em nó. Mình rất là thích Mr. Brown. Mình cũng có cái mũ bảo hiểm Mr. Brown luôn. I need somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I gotta cut a line away, you know I'm all pain. Now I'm a David into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pull it right.